Ở giai đoạn 1, xây dựng kho dữ liệu. Chúng ta chỉ cần tạo hai bản dữ liệu. Thứ nhất là bản dữ liệu dùng để lưu thông tin đơn hàng, gọi là Order Management. Thứ hai là bản dữ liệu dùng để lưu thông tin danh mục sản phẩm, gọi là Product Management. Ở giai đoạn 2 tạo ra nhân viên. Chúng ta chỉ cần tạo hai nhân viên, giúp vận hành cửa hàng. Hay nói cách khác là tạo ra hai đoạn mã app script để giúp tự động hóa việc quản lý cửa hàng. Nhân viên thứ nhất quản lý thông tin đơn hàng, gọi là Script Order Management. Người này sẽ làm việc với bản dữ liệu, thông tin đơn hàng. Nhân viên thứ hai để quản lý thông tin danh mục sản phẩm, gọi là Script Product Management. Người này sẽ làm việc với bản dữ liệu, danh mục sản phẩm. Giai đoạn 3. Tạo trang cửa hàng. Ở giai đoạn này, chúng ta sẽ thiết kế mặt tiền trang cửa hàng, sau đó sẽ xuất bản trang cửa hàng lên Google Sites. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu giai đoạn 1, xây dựng kho dữ liệu. Chúng ta chỉ cần copy hai file Google Sheets đã được tạo sẵn theo mẫu. Đầu tiên, khi bạn đã mua giải pháp của chúng tôi, thì sẽ có một email xác nhận gửi về hộp thư của bạn. Bạn hãy mở thư mục Google Drive được đính kèm lên. Ở đây đã có sẵn hai file Google Sheets. Bạn thực hiện copy lần lượt hai file này. Khi đó hệ thống sẽ tự động tạo ra hai file khác, thuộc sở hữu của riêng bạn. Đợi vài giây, sau khi hệ thống tạo xong, bạn vào truy cập vào Google Sheets của bạn. Ở giao diện quản lý Google Sheets, bạn sẽ thấy hai file đã được copy trước đó. Bạn nên đặt lại tên hai file này cho thuận tiện quản lý. Bạn có thể thêm tên riêng cửa hàng của bạn vào. Ví dụ trong video này sẽ đổi lại là Mi Store phía trước và sẽ dùng xuyên suốt các file Google Sheets này trong quá trình hướng dẫn. Ta đã có hai file Google Sheets, một dùng để lưu thông tin đơn hàng, một dùng để lưu thông tin danh mục sản phẩm. Như vậy là đã hoàn thành giai đoạn 1, xây dựng nhà kho dữ liệu.